đồng hành cùng với DK được 5 năm và DK đã tạo ra cho chị được những cái vẻ đẹp tự nhiên nhất, chúc cho DK luôn mạnh mẽ, phát triển, đứng top đầu trong cái ngành làm đẹp của Việt Nam mình. Cảm ơn DK, chúc DK luôn chiếm top đầu trong lĩnh vực làm đẹp. Chúc mừng sự phát triển của DK trong 5 năm qua.